Xin chào các bạn. Nhắc đến Elvis Presley, người ta không thể không nhắc đến Memphis, thành phố đã chứng kiến hành trình tỏa sáng của ông hoàng nhạc rock and roll. Mang trong mình sự giao hòa giữa hoài niệm và hiện đại, vừa lưu giữ quá khứ vàng son qua các bảo tàng, nhà hát và dinh thự cổ, vừa không ngừng chuyển mình với những khu nghệ thuật, không gian sáng tạo và cộng đồng trẻ năng động. Tuy nhiên, bên cạnh những hình ảnh rực rỡ và hấp dẫn đó, Memphis đang phải đối mặt với một vấn đề đáng lo ngại, đó là tình trạng tội phạm bạo lực ngày càng gia tăng. Nhiều khu vực của thành phố đã trở thành những điểm nóng về bạo lực, với số vụ tước đoạt mạng người và các loại tội phạm nghiêm trọng ở mức độ cao, khiến cho người dân sống trong cảnh bất an. Thậm chí sự phát triển đô thị và nhịp sống hiện đại không thể che lấp những mảng tối ấy, khi thành phố này có tỷ lệ tội phạm chung xét trên 100.000 cư dân cao nhất cả nước, với 9.400 vụ trên 100.000 cư dân, lớn gấp 4 lần so với mức trung bình quốc gia. Vậy tại sao Memphis lại nguy hiểm đến thế? Các bạn hãy cùng chúng mình khám phá qua video hôm nay nha! Đặc điểm địa lý. Thành phố này có tổng diện tích khoảng 839 km², trong đó có 763,83 km² là đất liền. Nó nằm ở góc tây nam của tiểu bang Tennessee, nằm trên bờ đông sông Mississippi, nơi nó uốn khúc mạnh trước khi chảy xuống vùng đồng bằng châu thổ rộng lớn. Nhờ vị trí đặc biệt ấy, Memphis là trung tâm của 3 khu vực tiểu bang là Tennessee, Mississippi, Arkansas, giữ vai trò đầu mối giao thông quan trọng cả về đường bộ, đường sắt, đường thủy và hàng không. Trong những năm gần đây, vùng đất này đã trải qua một quá trình tái cấu trúc hành chính theo 3 giai đoạn nhằm tách một số khu vực ra khỏi phạm vi thành phố để quản lý hiệu quả hơn. Vì vậy, nếu nhìn trên bản đồ, ta có thể thấy một phần bị tách rời nằm trong lãnh thổ của Memphis. Về địa hình, nơi đây khá đa dạng, trải dài từ những vùng đất cao thoai thoải ở phía đông nam sang những đồng bằng thấp và bằng phẳng ven sông Mississippi ở phía tây bắc, tạo nên những cảnh quan đặc trưng của miền Tây Tennessee. Cụ thể hơn, thành phố này nằm trong vùng trũng sông Mississippi, được hình thành từ các lớp cát, bùn và sỏi tích tụ qua hàng triệu năm. Trung tâm thành phố tọa lạc trên vùng đất cao, nơi địa hình dốc nhẹ hướng ra sông. Càng về phía đông, đất càng trở nên khô hơn và pha nhiều cát sỏi, trong khi phía tây là những khu vực trũng thấp, thường xuyên ngập nước, nơi các con sông nhỏ như là Wolf, Noncona và Loosahachie chảy qua, tạo thành một hệ thống thoát nước tự nhiên cho toàn khu vực. Đặc biệt, thành phố này là nơi sở hữu tầng chứa nước ngầm Memphis, nằm ở độ sâu từ 100 cho đến hơn 330 mét. Tầng nước này được ước tính chứa hơn 380 km khối nước sạch, là nguồn cung cấp nước chính cho toàn thành phố. Nước tại đây có đặc tính mềm, tinh khiết và ít khoáng chất, được xem là một trong những nguồn nước ngọt tự nhiên tốt nhất ở Mỹ. Bên cạnh đó, thành phố này còn sở hữu đảo Mắt, được hình thành vào năm 1899 do sự tích tụ bùn, sỏi và cát. Qua thời gian, nó trở thành một bán đảo nhỏ nằm dọc theo sông Mississippi. Đến năm 1982, công viên sông đảo Mắt khai trương, trở thành điểm nhấn nổi bật của khu vực với những tuyến đường bộ, đạp xe và chèo thuyền kayak. Một trong những công trình đặc sắc nhất là mô hình Riverwalk, giả lập phần hạ lưu sông Mississippi từ Cairo, Illinois đến New Orleans, Louisiana, được chạm khắc tinh xảo bằng xi măng kèm theo các bảng thông tin lịch sử sinh động. Ngoài ra, tại đây còn có nhà hát ngoài trời đảo Mắt với sức chứa 5.000 người, nơi từng đón những nghệ sĩ huyền thoại đến biểu diễn. Trong khi đảo President là một khu vực mang đậm dấu ấn công nghiệp và thương mại của thành phố. Ban đầu hòn đảo này vốn là vùng đất tự nhiên hình thành từ quá trình bồi tụ phù sa của sông, sau đó được cải tạo và mở rộng để phục vụ mục đích phát triển kinh tế. Ngày nay đây là trung tâm công nghiệp logistics quan trọng của Memphis với hệ thống cầu cảng, kho bãi và mạng lưới vận tải đa phương thức được bố trí hợp lý. Cùng với vai trò kinh tế, đảo còn được quy hoạch với các khu bảo tồn tự nhiên và hành lang xanh ven sông, góp phần cân bằng giữa phát triển công nghiệp và bảo vệ môi trường. Ngoài ra, cách đảo President khoảng 270 m là đảo Treasure nhỏ bé. Theo một số nguồn tin chưa chính thức, hòn đảo này thuộc về sở hữu của một doanh nhân thành đạt tên là Charles Knight Grosvenor và được gia đình Grosvenor nắm giữ hơn một thế kỷ qua. Về diện tích, không có con số thống nhất, nhưng con số ước chừng dao động từ 0,47 km² cho đến 3,24 km² tùy theo mực nước. Vào cuối thập niên 1970, chính quyền Memphis từng có ý định mua lại đảo để phát triển công nghiệp và du lịch, song Grosvenor kiên quyết giữ lại, khiến cho nơi đây trở thành một dấu ấn thú vị giữa dòng sông lịch sử. Về khí hậu, Memphis mang đặc trưng của cận nhiệt đới ẩm. Nơi đây có mùa hè nóng ẩm do ảnh hưởng của hơi nước từ vịnh Mexico, còn mùa đông thì ôn hòa, thi thoảng có rét đậm và tuyết nhẹ.
Lượng mưa trung bình hàng năm đạt khoảng 1.360 mm, phân bổ khá đều với mùa xuân là thời kỳ ẩm ướt nhất. Các hiện tượng thời tiết cực đoan như là dông mạnh, mưa đá hay lốc xoáy thường xuyên xuất hiện vào mùa xuân và đầu mùa hè. Tuy nhiên, thành phố cũng được hưởng số giờ nắng cao vào khoảng 65% trong năm. Có thể thấy, nhờ vị trí địa lý thuận lợi, nguồn tài nguyên thiên nhiên dồi dào và hệ thống sông ngòi phong phú, Memphis vừa mang nét trầm mặc của miền Nam nước Mỹ, vừa là một trung tâm đô thị sôi động, gắn liền với dòng sông Mississippi lịch sử. Bức tranh dân cư. Được biết đến như một trung tâm văn hóa và kinh tế của miền Nam, Memphis là một thành phố giàu lịch sử, hình thành qua nhiều giai đoạn biến động và phát triển. Người Chickasaw bản địa đã cư trú tại khu vực này trong hàng thế kỷ. Bước ngoặt xảy ra vào năm 1541 khi nhà thám hiểm Tây Ban Nha Hernando de Soto đặt chân đến đây. Sau đó, người châu Âu đã xây dựng các pháo đài để chống lại các bộ tộc da đỏ. Cuối cùng, vùng đất của phía đông Mississippi trở thành một phần của nước Mỹ mới ra đời. Thay vì sử dụng vũ lực, họ đã mua lại 27.700 km vuông của người da đỏ Chickasaw với giá 300.000 đô la, theo hiệp ước Tuscaloosa được ký kết vào tháng 10 năm 1818. Không lâu sau đó, đến tháng 5 năm 1819, Memphis chính thức được thành lập và đặt tên theo thành phố cổ Ai Cập, mang ý nghĩa là nơi ở tốt đẹp. Nhờ vị trí giao thương thuận lợi và nền nông nghiệp bông phát triển mạnh, thành phố nhanh chóng trở thành trung tâm kinh tế miền Nam. Dù trải qua nội chiến, những biến cố xã hội và dịch bệnh, nhưng nhờ cải thiện hạ tầng và ngành buôn bông phục hồi, nơi đây đã vững mạnh trở lại vào cuối thế kỷ 19. Trong thế kỷ 20, Memphis bắt đầu phát triển công nghiệp, thương mại, đồng thời trở thành tâm điểm của phong trào dân quyền Mỹ với sự kiện ám sát tiến sĩ Martin Luther King Jr. tại nhà nghỉ Lawrence vào năm 1968, nay là Bảo tàng Dân quyền Quốc gia. Ngày nay, đô thị này là trung tâm phân phối, vận tải và thương mại lớn với sân bay quốc tế bận rộn hàng đầu thế giới, cảng sông trong nhóm lớn nhất nước Mỹ, cùng với các ngành kinh tế đa dạng từ vận tải, sản xuất, nông nghiệp đến dịch vụ. Thành phố cũng là biểu tượng văn hóa miền Nam với nhạc blues, rock and roll và soul, cùng với các bảo tàng nghệ thuật, âm nhạc và biểu diễn nghệ thuật đa dạng. Trải qua nhiều biến động lịch sử, bức tranh dân cư của Memphis phản ánh sự đa dạng sắc tộc và văn hóa đậm nét miền Nam. Theo thống kê mới nhất, thành phố này hiện có khoảng 611.000 người với mật độ gần 800 người trên 1 km vuông. Cấu trúc nhân khẩu học của Memphis mang đậm dấu ấn quá khứ của vùng đất từng là trung tâm của phong trào dân quyền và nơi giao thoa của nhiều dòng di cư suốt hơn một thế kỷ. Trong đó người Mỹ gốc Phi chiếm tỷ lệ áp đảo với khoảng 61,28% tổng dân số và là lực lượng hình thành nên phần cốt lõi trong đời sống chính trị, văn hóa cũng như tinh thần của thành phố. Họ là hậu duệ của các thế hệ từng lao động trong các đồn điền bông, những người sau này đã góp phần tạo nên nền âm nhạc blues và soul mang tầm ảnh hưởng toàn cầu. Tiếp theo là người da trắng chiếm khoảng 23,94%, chủ yếu sống trong các khu vực ngoại ô phía đông và nam thành phố. Khoảng 9,82% dân số là người Latin, phần lớn đến từ Mexico, Honduras và Guatemala, tạo nên những cộng đồng sôi động với nét đặc trưng về ẩm thực và ngôn ngữ. Ngoài các nhóm chủng tộc chính, thành phố còn có người châu Á chiếm 1,82%, người bản địa chiếm 0,16%, người dân các đảo Thái Bình Dương chiếm 0,02%, còn lại là người thuộc các chủng tộc khác chiếm 0,38% và người đa chủng tộc là 2,58%. Điều đáng nói là sự hiện diện ngày càng đông của người nhập cư đã góp phần định hình diện mạo mới cho Memphis trong những thập niên gần đây, không chỉ trong lĩnh vực kinh tế mà còn trong đời sống văn hóa và giáo dục. Các khu phố nhỏ với quán ăn, cửa hàng và trung tâm sinh hoạt cộng đồng của người gốc Á và Mỹ Latin xuất hiện ngày càng nhiều, tạo nên không gian giao thoa văn hóa phong phú. Song song với đó, đời sống tôn giáo tại thành phố này cũng là bức tranh đa sắc, phản ánh niềm tin và di sản tinh thần của cư dân thành phố. Cơ đốc giáo vẫn là tôn giáo chủ đạo, với nhiều giáo phái khác nhau hiện diện ở khắp mọi nơi, từ những nhà thờ lịch sử ở trung tâm thành phố đến các cộng đồng mới ở vùng ven. Đồng thời, Do Thái giáo, Hồi giáo, Hindu giáo và Phật giáo cũng có vị trí đáng kể, minh chứng cho sự dung hợp và cởi mở trong đời sống tín ngưỡng. Nhiều ngôi chùa, đền và nhà thờ Hồi giáo đã được xây dựng trong những năm gần đây, không chỉ phục vụ nhu cầu tâm linh mà còn trở thành điểm giao lưu văn hóa giữa các cộng đồng. Tổng quan kinh tế. Ước tính hiện tại, GDP của thành phố này vào khoảng 49,3 tỷ đô la và bình quân đầu người là 80.697 đô la. Trước đó,
Năm 2023 đã đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong sự phát triển kinh tế của vùng đô thị Memphis khi tổng sản phẩm khu vực lần đầu tiên vượt ngưỡng 100 tỷ đô la, phản ánh sức bật kinh tế mạnh mẽ của nền kinh tế địa phương. Vào năm 2024, vùng đô thị này đã cung cấp hơn 656.000 việc làm với tỷ lệ thất nghiệp chỉ 4,3%, gần bằng mức trung bình toàn quốc. Thêm vào đó, nơi đây còn thu hút khoảng 14,2 tỷ đô la vốn đầu tư, góp phần củng cố vị thế là một trung tâm kinh tế năng động của tiểu bang Tennessee. Song song với sự phát triển công nghiệp và hạ tầng hậu cần, Memphis đang định hướng trở thành trung tâm công nghệ cao, đặc biệt trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo và sản xuất thiết bị điện tử, nhờ vào lợi thế về cơ sở hạ tầng và hệ thống logistics quy mô lớn. Bên cạnh đó, ngành du lịch tiếp tục tăng trưởng ổn định với doanh thu khoảng 4,2 tỷ đô la mỗi năm. Là một trong những trung tâm vận tải quan trọng nhất của nước Mỹ, nhờ vị trí địa lý chiến lược trên bờ sông Mississippi. Từ thế kỷ 19, hoạt động giao thương bằng tàu hơi nước trên sông đã đặt nền móng cho sự thịnh vượng của Memphis. Bước sang thế kỷ 20, mạng lưới đường sắt và đường cao tốc tiếp tục mở rộng, giúp thành phố này trở thành điểm kết nối trọng yếu giữa các trung tâm công nghiệp ở bờ đông và bờ tây nước Mỹ. Ngày nay, Memphis được mệnh danh là thủ phủ vận tải của đất nước với hệ thống cơ sở hạ tầng giao thông đa dạng và hiện đại. Thành phố là điểm giao nhau của các tuyến đường hàng hóa lớn, sở hữu mạng lưới đường cao tốc liên bang gồm I-40, I-55, I-22, I-240, I-269 và tuyến tiểu bang 385. Các tuyến đường này không chỉ kết nối Memphis với các bang lân cận mà còn mở rộng phạm vi giao thương quốc tế, nhất là khi tuyến I-69 hoàn thiện sẽ tạo ra hành lang vận tải từ Canada đến Mexico. Nơi đây cũng là đầu mối quan trọng trong mạng lưới đường sắt quốc gia với 4 cây cầu đường sắt bắc qua sông Mississippi, trong đó Memphis, Arkansas, Frisco và Harahan nằm cạnh nhau, còn Hernando de Soto tọa lạc ở phía bắc. Những cây cầu này đã giúp kết nối với các trung tâm công nghiệp lớn như là Chicago, St. Louis, New Orleans, Dallas và Houston. Trong khi hàng không là lĩnh vực làm nên thương hiệu toàn cầu cho thành phố, với sân bay quốc tế Memphis là nơi phục vụ nhiều hãng hàng không thương mại lớn, bảo đảm kết nối hành khách trong nước và quốc tế. Đây là trung tâm hoạt động chính của FedEx và từng là sân bay hàng hóa bận rộn nhất thế giới trước năm 2010. Đến năm 2024, sân bay này đã phục vụ 4.879.000 lượt khách và 3.754.000 tấn hàng hóa, giúp nó vẫn là sân bay vận chuyển hàng hóa bận rộn nhất Bắc Mỹ và bận rộn thứ 3 trên thế giới sau phố Đông Thượng Hải và Hồng Kông. Không thể thiếu trong chuỗi vận tải đa phương thức là cảng quốc tế Memphis. Đây là cảng nội địa lớn thứ 5 của Mỹ và bận rộn thứ 2 trên sông Mississippi khi vận chuyển hơn 10 triệu tấn hàng hóa. Nằm chủ yếu trên đảo President, cảng cho phép luân chuyển hàng hóa linh hoạt giữa các đường thủy, đường sắt và đường bộ, tạo nên chuỗi logistics khép kín và hiệu quả cao. Chính nhờ lợi thế hạ tầng hoàn chỉnh này, Memphis đã thu hút nhiều tập đoàn lớn đặt trụ sở, trong đó có 3 doanh nghiệp thuộc danh sách Fortune 500 là FedEx, International Paper và AutoZone. Mặt khác, thành phố cũng phát triển mạnh trong các lĩnh vực sản xuất, thiết bị y tế, ô tô, tài chính và giải trí, cũng như là nơi đặt chi nhánh của Ngân hàng Dự trữ Liên bang St. Louis, khẳng định vai trò trung tâm tài chính của khu vực. Những năm gần đây, ngành công nghiệp điện ảnh và giải trí đang dần trở thành lĩnh vực tiềm năng khi nhiều bộ phim nổi tiếng được quay tại đây, giúp Memphis quảng bá hình ảnh ra toàn thế giới. Có thể thấy, với sự kết hợp giữa lịch sử thương mại lâu đời, mạng lưới giao thông toàn diện và định hướng phát triển hiện đại, thành phố này không chỉ giữ vững vị thế là cửa ngõ logistics của miền Nam nước Mỹ mà còn trở thành động lực kinh tế then chốt, kết nối Bắc Mỹ với thị trường toàn cầu. Cảnh quan, văn hóa. Mang trong mình dấu ấn của một trong những trung tâm lịch sử và văn hóa quan trọng ở miền Nam nước Mỹ, Memphis hiện vẫn còn lưu giữ nhiều công trình kiến trúc nổi bật thể hiện quá trình phát triển qua nhiều thế kỷ. Trong đó phải nhắc đến Graceland. Đây là dinh thự huyền thoại của Elvis Presley, là không gian lưu trữ tinh thần của vua nhạc rock and roll với những kỷ vật, phòng thu và khu vườn tưởng niệm, tái hiện trọn vẹn cuộc đời và di sản âm nhạc bất tử của ông. Nó được xem như biểu tượng văn hóa đặc sắc, thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Không chỉ có giá trị lịch sử và văn hóa, diện mạo đô thị của Memphis còn được định hình bởi nhiều công trình mang tính biểu tượng. Chẳng hạn như kim tự tháp Memphis, một công trình kiến trúc khổng lồ bằng thép và kính bên bờ sông. Công trình này từng là nhà thi đấu thể thao, nhưng nay đã được cải tạo thành khu phức hợp thương mại giải trí độc đáo, tượng trưng cho tinh thần sáng tạo không ngừng của thành phố, cũng như nguồn gốc tên gọi Memphis đến từ Ai Cập. Tiếp đến là nhà hát Orpheum,
với phong cách tân cổ điển tráng lệ, là một trong những rạp hát lâu đời và sang trọng nhất miền Nam nước Mỹ. Hay hang đền pha lê là một trong những công trình nghệ thuật độc đáo và linh thiêng bậc nhất tại Memphis. Nó được xây dựng vào những năm 1930 trong khuôn viên nghĩa trang Memorial Park bởi người nghệ sĩ Mexico Dionico Rodriguez. Bên trong hang, những bức điêu khắc mô phỏng theo các sự kiện trong cuộc đời Chúa Giêsu từ lúc Giáng sinh cho đến phục sinh được khéo léo sắp đặt giữa những khối tinh thể thạch anh lấp lánh. Chúng được chiếu sáng bằng hệ thống đèn màu tạo hiệu ứng lung linh huyền ảo. Các bức tường, trần và hốc đá đều được phủ bởi hàng nghìn viên đá quý nhỏ, tạo nên những không gian vừa tĩnh mịch vừa rực rỡ như cõi thiêng. Bên ngoài hang, những tác phẩm khác của Rodriguez như là cây sồi Abraham hay là cầu hy vọng càng góp phần hoàn thiện quần thể nghệ thuật độc đáo này. Cảnh quan tự nhiên của thành phố còn được tô điểm bởi các công viên lớn và vùng xanh đô thị, mà nổi bật là công viên Overton ở trung tâm và khu bảo tồn Shelby Farm. Khu vực bờ sông Mississippi là điểm nhấn cảnh quan đặc biệt với chuỗi công viên ven sông nối dài từ công viên Greenbelt đến công viên Tom Lee, tạo nên một hành lang xanh rộng mở hướng ra dòng sông hùng vĩ. Không chỉ là nơi lưu giữ quá khứ, đây còn là thành phố sống động với chuỗi lễ hội sôi nổi quanh năm. Memphis in May là sự kiện văn hóa nổi bật nhất, kéo dài suốt tháng 5 nhằm tôn vinh di sản và tinh thần sáng tạo của người dân địa phương. Ngoài ra, thành phố còn có lễ hội Africa in April tôn vinh di sản văn hóa châu Phi, hay là lễ hội Italian Memphis cùng với lễ hội nghệ thuật Cooper Young tổ chức tại khu Midtown, thu hút hàng trăm nghệ sĩ Bắc Mỹ tham gia trình diễn. Song song với đó, ẩm thực là một phần không thể tách rời của bản sắc thành phố. Memphis được mệnh danh là thủ phủ BBQ của nước Mỹ, nổi tiếng với phong cách thịt nướng khói thơm lừng được tôn vinh qua các cuộc thi nấu ăn BBQ vô địch thế giới, là cuộc thi thịt nướng lớn nhất hành tinh. Đồng thời du khách còn có thể thưởng thức những món đặc trưng như gà rán gas hay cánh gà Honey Gold. Nhìn chung, với sự hòa quyện giữa cảnh quan lịch sử, nghệ thuật, âm nhạc và ẩm thực, Memphis được coi là biểu tượng sống động của tinh thần tự do, sáng tạo và sức sống mãnh liệt của miền Nam nước Mỹ. Thành phố nguy hiểm hàng đầu nước Mỹ. Dựa trên bảng xếp hạng tình hình tội phạm vào năm 2024 do FBI công bố, được xây dựng bởi Bộ Dữ liệu từ chương trình báo cáo tội phạm thống nhất, mỗi thành phố được đánh giá theo 3 tiêu chí chính gồm tổng tỷ lệ tội phạm bạo lực riêng biệt và tỷ lệ tội phạm tài sản riêng biệt, được quy chuẩn hóa trên cơ sở 100.000 dân nhằm đảm bảo tính so sánh công bằng giữa những khu vực có quy mô dân số khác nhau. Trong đó bao gồm nhóm tội phạm bạo lực với các hành vi nghiêm trọng như tước đoạt mạng người và ngộ sát không do vô ý, xâm hại, cướp và hành hung nghiêm trọng. Còn nhóm tội phạm tài sản bao gồm trộm cắp vặt và trộm cắp xe cơ giới. Kết quả năm 2024 cho thấy Memphis nằm ở vị trí đầu bảng trong danh sách các thành phố có tỷ lệ tội phạm cao nhất cả nước với 9.400 vụ trên 100.000 dân, tức là cao hơn nhiều mức trung bình toàn quốc. Thành phố này cũng dẫn đầu về tỷ lệ tội phạm bạo lực lên tới 2.501 vụ trên 100.000 cư dân, cao hơn mức trung bình quốc gia gần 7 lần, cũng như tỷ lệ tội phạm tài sản với 6.899 vụ trên 100.000 dân, cao gấp gần 4 lần so với mức chung toàn quốc. Trong nhiều năm qua, Memphis thường xuyên nằm trong danh sách những thành phố nguy hiểm nhất nước Mỹ, khi xác suất để một người dân trở thành nạn nhân của một tội phạm là 1 trên 41, một con số khiến cho nơi đây trở thành nỗi lo của cả tiểu bang Tennessee. Những loại tội phạm phổ biến nhất là trộm cắp, cướp có vũ trang, hành hung nghiêm trọng và sát hại người. Riêng trong năm 2023, thành phố ghi nhận 397 vụ án mạng, là mức cao kỷ lục trong lịch sử, vượt xa cả những giai đoạn tồi tệ nhất trước đây. Trong đó, nhiều khu vực như là Downtown, Parkway Village, Oak Haven và Shelby Forest Fraser được xem là điểm nóng tội phạm, nơi bạo lực súng đạn thường xuyên xảy ra và gần như trở thành nỗi ám ảnh trong đời sống hàng ngày của người dân. Đằng sau những con số thống kê đáng lo ngại về tội phạm ở Memphis là một chuỗi nguyên nhân phức tạp, phản ánh những bất bình đẳng tồn tại lâu dài trong xã hội. Trước hết, nghèo đói và thất nghiệp là căn nguyên sâu xa nhất, bởi lẽ hiện có hơn 21% dân số tại thành phố này sống dưới mức nghèo, còn thu nhập bình quân hộ gia đình chỉ khoảng 47.000 đô la mỗi năm, thấp hơn đáng kể so với mức trung bình toàn quốc. Nhiều khu dân cư đã rơi vào cảnh suy thoái kinh tế kéo dài, với nhà cửa bỏ hoang, cơ sở hạ tầng xuống cấp và thiếu vắng cơ hội việc làm ổn định. Trong khi sự phân hóa giàu nghèo giữa các khu vực cũng tạo ra những khoảng cách xã hội lớn, khiến cho người dân cảm thấy bị bỏ rơi trong quá trình phát triển. Trong bối cảnh đó, tội phạm trở thành con đường mưu sinh ngắn hạn đối với một số bộ phận dân cư, đặc biệt là giới trẻ thiếu định hướng. Ngoài ra, yếu tố chủng tộc cũng đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành các bất ổn xã hội.
Memphis là nơi có hơn 60% dân số là người Mỹ gốc Phi, một cộng đồng từng chịu nhiều thiệt thòi do thời kỳ nô lệ và chính sách phân biệt chủng tộc trong quá khứ. Do đó, những vết thương lịch sử vẫn để lại dấu ấn trong cấu trúc đô thị khi nhiều khu dân cư da đen vẫn bị cô lập và thiếu đầu tư. Chính vì vậy, tình trạng kỳ thị ngấm ngầm cùng với cơ hội phát triển hạn chế đã góp phần nuôi dưỡng tâm lý bất mãn và mất niềm tin vào chính quyền của bộ phận dân cư này. Trong nhiều trường hợp, những bất công xã hội tích tụ trở thành những chất xúc tác khiến cho tội phạm bùng phát, đặc biệt trong giới thanh thiếu niên sinh trưởng trong môi trường đầy bất ổn. Một nguyên nhân đáng chú ý khác là sự yếu kém kéo dài của lực lượng thực thi pháp luật. Trong năm 2004 đến năm 2008, ngân sách liên bang dành cho Sở Cảnh sát Memphis đã bị cắt giảm mạnh, dẫn đến tình trạng thiếu nhân sự trầm trọng. Nhiều sĩ quan phải đảm nhiệm khối lượng công việc gấp đôi, trong khi trang thiết bị và công nghệ giám sát vẫn lạc hậu. Việc thiếu nhân lực tuần tra tại các khu vực dân cư nguy hiểm đã khiến cho tội phạm có điều kiện hoạt động dễ dàng hơn. Thêm vào đó, mối quan hệ giữa cảnh sát và người dân vốn đã căng thẳng lại càng trở nên tồi tệ sau các sự kiện chấn động. Tiêu biểu là sự qua đời của Tyre Nichols vào năm 2023, một người đàn ông da đen đã bị cảnh sát đánh trong một vụ dừng xe dẫn đến tử vong, đã gây ra làn sóng phẫn nộ mạnh mẽ khắp thành phố. Mà khi người dân không còn tin vào hệ thống bảo vệ họ, thì tội phạm sẽ càng có thêm không gian để tồn tại. Ngoài các nguyên nhân kinh tế và xã hội, việc dễ dàng tiếp cận súng đạn cũng khiến cho các vụ thanh toán giữa các nhóm thanh niên ngày càng gia tăng. Đáng chú ý, thành phố này đang là một trong những địa phương có tỷ lệ trộm súng cao nhất nước Mỹ, khi mà mỗi năm có hàng nghìn khẩu đã bị đánh cắp từ xe hơi hoặc là nhà dân và sau đó được sử dụng trong các vụ bạo lực, với mức 546 vụ trên 100.000 người vào năm 2022, cao gần gấp đôi so với thành phố ở vị trí thứ hai là Detroit. Mặc dù vậy, Memphis vẫn không ngừng nỗ lực cải tổ và tái thiết an ninh đô thị. Một trong những bước đi quan trọng đầu tiên là chiến dịch Blue Crush, được triển khai từ năm 2006 dựa trên việc sử dụng phân tích dữ liệu và bản đồ tội phạm để xác định các khu vực có nguy cơ cao. Chỉ trong 2 năm đầu tiên, chiến dịch đã giúp giảm hơn 16% tổng số vụ phạm pháp. Về sau, thành phố tiếp tục đầu tư vào các biện pháp hiện đại như là hệ thống giám sát thông minh Real-Time Crime Center, đồng thời mở rộng chương trình tái hòa nhập cộng đồng cho người từng phạm tội. Chính quyền cũng chú trọng đến yếu tố xã hội, thúc đẩy các chương trình giáo dục nghề nghiệp, tạo việc làm cho thanh niên và hỗ trợ các gia đình thu nhập thấp. Ngoài ra, thành phố này còn tích cực khôi phục cảnh quan và đầu tư hạ tầng đô thị, biến những khu vực từng hoang phế trở thành trung tâm thương mại và du lịch mới. Các công trình tiêu biểu như sân vận động FedEx Forum, nơi tổ chức các trận bóng rổ NBA của đội Memphis Grizzlies, hay là Bass Pro Shop tại Pyramid Arena đang góp phần hồi sinh diện mạo trung tâm thành phố. Nhờ những nỗ lực đồng bộ này, đến giữa năm 2025, tỷ lệ tội phạm tại Memphis đã giảm đáng kể. Các số liệu mới nhất cho thấy tổng số vụ phạm pháp giảm 13,3% so với năm trước. Dẫu vậy, thành phố vẫn nằm trong nhóm các đô thị có mức độ bạo lực cao nhất nước Mỹ. Vì lẽ đó, vào tháng 9 năm 2025, chính quyền liên bang đã có sự can thiệp thông qua việc triển khai lực lượng vệ binh quốc gia và các đơn vị đặc nhiệm. Điều này cho thấy tình hình tại Memphis vẫn còn tiềm ẩn nhiều rủi ro. Về lâu dài, thành phố cần tiếp tục đầu tư vào giáo dục, cải thiện đời sống dân sinh, mở rộng cơ hội việc làm và củng cố niềm tin xã hội. Khi người dân có hy vọng và cảm thấy được bảo vệ, khi thanh niên có tương lai rõ ràng hơn và được trao cơ hội vươn lên, thì tội phạm sẽ không còn là lựa chọn sinh tồn. Và trên đây là toàn cảnh thành phố Memphis. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.